Buổi sáng thì chúng ta có những bàn trà nhỏ để chúng ta thưởng thức, để chúng ta quên đi sự mệt mỏi hàng ngày. Chòi này hình chớp nhọn thuộc khí hỏa, tượng trưng cho tình yêu, sự ấm áp và sự lan tỏa. Ở đâu có thủy, nơi đó có sự sống. Dạ thầy Kỳ ơi, khi mà mình đi dạo từ cổng chính vô trong khoảng sân này thì em thấy có một điều đặc biệt là khoảng sân của căn biệt thự này rất là rộng và nó cũng có cái cách thiết kế rất là đặc biệt. Thì không biết là nó mang ý nghĩa như thế nào cho căn biệt thự đây ạ? Em biết không, trong phong thủy á, thì sân á, người ta gọi là minh đường, tức là vào có minh đường rộng lớn để chi? Để chứa khí. Khí đi vào thì nó tụ trong đây, nó làm cho con người ta cảm thấy dễ chịu, đem tới các nguồn năng lực tích cực cho những người sống trong ngôi biệt thự này. Và không phải là muốn minh đường như thế nào cũng được, và đây là có sự tính toán rất là đặc biệt dành cho ngôi nhà này, nên do đó là minh đường nó phải rộng như thế này thì mới thích hợp đối với cái biệt thự vườn như vậy. Dạ, một vòng xung quanh khu biệt thự này thì em thấy là có rất nhiều hồ nước thầy Kỳ ạ. Vậy thì không biết là yếu tố phong thủy có ảnh hưởng như thế nào trong phong thủy không thầy? Thì trong phong thủy người ta gọi là sơn quảng nhân linh, thủy quảng tài. Thủy chính là đem tới tài. Ở đâu có thủy, nơi đó có sự sống và nơi đó có tài lộc. Và các bạn nhìn thấy ở đây những cái con suối, sông, hồ đây, họ làm công như thế này bởi vì sao? Sinh khí thì đi công, sát khí thì đi thẳng. Một dòng suối mà uốn lượn thì ta gọi là suối rất đẹp. Nhưng nếu mà dòng suối chạy thẳng nha, hay những con sông chạy thẳng nha, thì nó không có đẹp chút nào, nó không có nên thơ. Ở trong ngôi nhà này, những nơi đặt nước đây người ta gọi là linh thần. Linh thần á là động, là nơi mà sự dịch chuyển để đem tới tài lộc và sự may mắn cho gia chủ. Vậy còn trong ngũ hành, thủy đóng vai trò như thế nào ạ? Trong ngũ hành thủy á, thì tượng trưng trong ngũ đức, tượng trưng cho trí tuệ. Bởi thủy không hình dạng, ở bầu thì tròn, ở ống thì dài, thiên biến vạn hóa. Trong cơ thể chúng ta, thủy tượng trưng thận và lỗ tai. Nên do đó là khi chúng ta đi như thế này, chúng ta vận động nhiều, chúng ta mệt mỏi, chúng ta vào một ngôi nhà, chúng ta cảm thấy không khí mát lạnh, nghe cái dòng nhạc êm êm, và chúng ta uống một ly nước và chúng ta cảm thấy dễ chịu. Bởi vì khi vận động gì là hỏa đang vượng, vào đó thủy khắc hỏa là chúng ta dịu lại, chúng ta cảm thấy dễ chịu. Do đó khi chúng ta nhìn thấy hồ nước như thế này, chúng ta cảm thấy dễ chịu. Vậy thì có phải là tất cả căn biệt thự đều cũng phải có hồ nước không ạ? Phần lớn thì các căn biệt thự nên có hồ nước ở bên trong đó. Vị trí đông nam, vị trí hướng đông, vị trí tây nam và vị trí hướng bắc. Thì những vị trí đó trong phong thủy người ta gọi là linh thần, nên đặt nước thì sẽ chiêu tài được. Chiêu tài là gì? Là khi chúng ta nhìn thấy, chúng ta cảm thấy chúng ta dễ chịu, chúng ta sẽ có những sự sáng tạo trong công việc, chúng ta giải quyết được những cái việc khó khăn, đem tới sự may mắn trong công việc và tài lộc chúng ta. Nếu như mà có hồ nước không thôi á, thì chưa đủ phải không ạ? Vậy thì không biết là mình có cái yêu cầu nào như là thả cá này, hay là trồng cây thủy sinh ở dưới nước, hoặc là có một cái kích cỡ phù hợp với lại cái căn đó hay sao ạ? Nếu về nói về cá thì thường hiện giờ người ta nuôi cá koi. Thứ nhất là về vẻ mỹ quan thì cá koi rất là đẹp. Người ta gọi là như là pet, là thú cưng. Chúng ta có thể chơi đùa với cá. Và chúng ta nên nhớ rằng cá nên nuôi con số lẻ 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19. Kích cỡ hồ cũng vậy, nên có con số lẻ. Ví dụ nó lỡ là 18 thì 18,1 mét. Bởi vì sao? Bởi vì số lẻ tượng trưng cho số dương là sự động. Ở đâu có số dương á thì ở đó là sự sống. Mà ở đây đó chúng ta đang kích hoạt những năng lượng sống để chúng ta sau những giờ làm việc mệt mỏi, chúng ta thư giãn khi nhìn thấy bờ hồ này. Từ khi bước vào cái khu sân vườn này thì em có để ý rất là kỹ là vườn cây ăn trái này. Vậy thì thầy có biết được là trong khu vườn này có bao nhiêu loại cây ăn trái không ạ? Thật ra mình rất là rõ về cái gu biệt thự vườn này. Bởi vì sao? Bởi vì mình thiết kế phong thủy cho ngôi vườn này. Thì ở đây có rất là nhiều cây ăn trái, trong đó cây xoài nè, cây mận nè, cây mít nè, vú sữa nè, và một vườn rau. Thật ra người ta nói là trồng cây phát tài hay là cây lưỡi hổ vân vân theo phong thủy, nhưng đối với tôi thì nên trồng những cây ăn trái, bởi vì nó gần gũi, nó mộc mạc, bởi vì đó là cây bản địa của địa phương. Và khi chúng ta
Đến với những cây này, gia đình con cái cùng nhau đi hái trái cây rồi cùng nhau chăm sóc cái cây thì chúng ta cảm thấy tình thương trong đó, chúng ta cảm thấy dễ chịu và hòa trong cái nguồn năng lượng tự nhiên như vậy nè. Và khi chúng ta yêu thương cái cây này thì cái cây nó sẽ yêu thương lại chúng ta. Mà đặc biệt cái cây đã thuộc khí mộc, mà mộc ấy thì tượng trưng cho đạo đức, lòng từ bi và con người. Bởi vì trong ngũ hành kim mộc thủy hỏa thổ thì chỉ có mộc với sự sống thôi. Và chúng ta đi vào vườn này, chúng ta hòa với sự sống, chúng ta hòa với tự nhiên, chúng ta cảm thấy dễ chịu. Vậy thì có loại cây nào mình nên tránh, không nên trồng không ạ? Phần lớn chúng ta sẽ thấy một số vườn Nhật chúng ta trồng những cái cây thì nó rất là khô như cây xương rồng chẳng hạn. Thì theo tôi thì không có nên lắm trong một khu biệt thự vườn. Bởi vì những cây nào có gốc cạnh nhọn thì không nên. Gốc cạnh nhọn người ta gọi là sát khí. Chúng ta vô tình chúng ta đi chúng ta va quẹt thì có thể chảy máu thì không có nên. Nên do đó là sao? Nên trồng những cây đem tới nguồn năng lượng tích cực mà tôi vừa nói rồi đó, chẳng hạn như là cây bưởi, cái mãng cầu mà chúng ta vào dịp Tết hay nói là cầu vừa đủ xài, đó là đem tới sự viên mãn. Như lúc nãy thầy có chia sẻ thì thầy có đề cập đến việc là thiết kế vườn kiểu Nhật và bên cạnh đó còn có thiết kế theo kiểu phương Đông và phương Tây, và rất nhiều người còn rất cầu kỳ trong việc là chọn cây cho thiết kế vườn của mình. Vậy thì cây bản địa của người Việt Nam có ảnh hưởng như thế nào đến yếu tố phong thủy không ạ? Thật ra phong thủy chính là sự hài hòa giữa con người với tự nhiên. Và chúng ta nên nhớ một điều này, một từ rất là đơn giản là thông thoáng, tiện dụng và thẩm mỹ. Ngôi vườn chúng ta thẩm mỹ so với ngôi nhà chúng ta. Bởi vì nhà chúng ta xây kiểu Nhật thì nên vườn Nhật, nhà chúng ta xây kiểu Hàn Quốc thì nên vườn Hàn Quốc, và nhà chúng ta xây theo kiểu Trung Quốc thì chúng ta làm cái vườn của Trung Quốc. Nên do đó phải thích hợp. Thầy ơi, vậy thì một sân vườn như thế này, ngoài việc tạo nên một không gian để cân bằng năng lượng thì nó còn có ý nghĩa như thế nào đến sinh hoạt chính của gia chủ ạ? Sau khi chúng ta đi làm về, chúng ta cảm thấy rất là mệt mỏi, thì ngôi vườn này chính là nơi mà chúng ta lấy lại năng lượng. Những năng lượng tiêu cực sẽ được hóa giải hoàn toàn và chúng ta tiếp thu những nguồn năng lượng tích cực. Bởi vì khu vườn chính là sự sống. Và đặc biệt trong cái đại dịch này thì lá phổi chúng ta cần một nguồn sinh khí, một nguồn năng lượng rất là lớn. Chúng ta cần một không gian nghỉ ngơi và năng lượng tích cực từ những khoảng sân vườn như thế này. Quý vị có thấy là khu biệt thự này rất là rộng không ạ? Kể từ khu cổng chính cho đến khu vực hồ và sân vườn nữa. Và đặc biệt ngay lúc này Mỹ Phương và thầy Kỳ đang đứng tại khu nhà chòi có thiết kế vô cùng đặc biệt. Vậy với cách thiết kế của căn nhà chòi này thì nó mang ý nghĩa phong thủy gì hả thầy? Như mọi người cũng thấy là cái chòi này nó hình chớp nhọn. Thì hình chớp nhọn thuộc khí hỏa, mà khí hỏa thì tượng trưng cho tình yêu, sự ấm áp và sự lan tỏa. Thì ở đây cái chòi này nó nằm ở giữa trung tâm của miếng đất này, nó như là trái tim, mà trái tim của thuộc khí hỏa nằm ở giữa. Thì nơi đây là nơi mà mọi người ra đây để họ chơi với nhau, họ sinh hoạt với nhau. Thiết kế của cái chòi này nó bằng mộc, có nghĩa là nó bằng lá, bằng mây tre, thì nó chính là mộc, mà mộc lại sinh hỏa nên năng lượng hỏa nó rất là mạnh mẽ, thể hiện được chủ nhân ngôi nhà này là có một trái tim, một tình yêu đối với gia đình mình rất là lớn. Dạ vâng, vậy thì nếu như mà chúng ta không có đủ điều kiện để cất một căn chòi có thiết kế chỉnh chu, chu đáo như thế này, vậy thì chúng ta phải làm như thế nào để có thể thiết kế được một khu thư giãn tại nhà mình mà cũng hợp phong thủy với gia chủ à? Thật ra đối với những ngôi nhà nhỏ, chúng ta không có sân vườn rộng như thế này, chúng ta không có hồ như thế này, chúng ta không có miếng đất khoảng gần 8.000 mét vuông như vậy, thì chúng ta bố trí đèn các bạn ạ. Đèn cũng thuộc khí hỏa. Có nghĩa là khi mà ánh đèn đó thì chúng ta sẽ cảm thấy ấm áp, và mọi người ngồi dưới ánh đèn đó cùng nhau uống trà hoặc cùng nhau nói chuyện với nhau thì năng lượng hỏa sẽ tăng lên và ngôi nhà đó tràn ngập tình yêu. Thưa quý vị, với một không gian thoải mái và xanh ngát như thế này thì vô cùng tuyệt vời khi được ngồi đây và trò chuyện với thầy Kỳ về khoa học phong thủy. Thầy Kỳ ơi, không biết là với không gian của căn biệt thự như thế này thì được liệt kê vào loại biệt thự nghỉ dưỡng hay chưa ạ? Em cũng thấy rằng cái không gian này em vô em cảm nhận thế nào, thấy dễ chịu không?
thì đó chính là phong thủy đó. Tiêu chuẩn á, một cái biệt thự mini mà sân vườn nghỉ dưỡng như thế này là rất tuyệt vời. Bởi vì á, các bạn cũng thấy rằng á, nghỉ dưỡng là nơi để nghỉ ngơi và dưỡng sức sau một thời gian làm việc quá mệt mỏi đi. Và chúng ta thấy rằng tòa nhà này, cái sân vườn này, cái biệt thự này nó rất là riêng biệt, nó cách xa đường, mang tính chất là riêng tư. Thứ nhất. Cái thứ hai là chúng ta sẽ cảm thấy chúng ta dễ chịu khi vào đây. Nó mang tính chất là dưỡng, có nghĩa là chúng ta làm việc mệt mỏi, chúng ta vào đây chúng ta nghỉ ngơi, chúng ta dưỡng sức sau một khoảng thời gian mệt mỏi đối với công việc. Và chúng ta sẽ thấy rằng ở đây có ao, hồ, sân vườn, cây, cỏ, hài hòa giữa con người với tự nhiên. Và khi mà em vào đây em cảm nhận rằng em dễ chịu thì đó chính là nơi nghỉ dưỡng. Chứ không phải là chúng ta xây lên chúng ta thấy có nghỉ dưỡng được hay không. Thật ra đây chính là sự cảm nhận. Và theo em được biết thì người ta hay nói là các khu nghỉ dưỡng sẽ là ven biển, ven sông hoặc là ven rừng. Vậy thì có phải là cứ là ven vùng sông, biển và rừng thì mới là khu nghỉ dưỡng không thầy? Rất là đúng các bạn ạ. Bởi vì sao? Khi mà ven biển á, thì chúng ta lấy được cái năng lượng thủy, năng lượng làm chúng ta cảm thấy êm dịu, dễ chịu. Trong ngũ hành chỉ có thủy mới sinh mộc thôi, mà mộc chính là con người. Nên do đó khi chúng ta nghe tiếng sóng biển rì rào, biển thoáng rộng bao la, tầm nhìn chúng ta xa ơi là xa, thì chúng ta cảm thấy sự tự do trong tinh thần cũng như là trong con người mình. Chúng ta cảm thấy dễ chịu, chúng ta tiếp được năng lượng từ thiên nhiên. Rồi khi chúng ta chọn một căn nhà nơi nghỉ dưỡng ở ven rừng chính là mộc, mà mộc tượng trưng sự sống, tượng trưng con người. Khi chúng ta tới đó là chúng ta được tiếp một năng lượng. Trong phong thủy người ta gọi là vượng có nghĩa là năng lượng nó trùng với năng lượng chúng ta và giúp chúng ta khỏe hơn, chúng ta cảm thấy chúng ta dễ chịu hơn. Và chúng ta là một tiểu vũ trụ, xung quanh là đại vũ trụ, và chúng ta hòa hợp với đó, gọi là thiên nhân hợp nhất, con người hợp với thiên nhiên. Và chúng ta sẽ khỏe hơn, mạnh mẽ hơn sau thời gian chống chọi với lại suy nghĩ quá nhiều về những việc làm, về tiền bạc, về sự giận dữ, về sự đau khổ. Và khi chúng ta nghỉ dưỡng vậy đó, ở ven rừng, núi hay là ven biển, thì chúng ta tái tạo năng lượng mà chúng ta đã mất đi. Thầy ơi, vậy là với những khu biệt thự nghỉ dưỡng như thế này thì yếu tố hướng không còn quan trọng nữa mà tập trung vào yếu tố thế, phải không thầy? Trong cuốn Bát Trạch Minh Kính người ta nói nhất vị nhị hướng. Vị chính là location, là vị trí. Vị trí rất là quan trọng, bởi vì vị trí nó ảnh hưởng tới con người ta vào khu vực đó, người ta sinh sống thì ta sẽ bị ảnh hưởng ở khu vực đó. Hướng nó tốt cách mấy nhưng cái khu vực đó xấu thì không thể nào nó tốt được. Ví dụ như một cái khu vực đó nằm cạnh bãi rác, có đẹp cách mấy, hướng có đẹp cách mấy thì nó cũng xấu. Bởi vì khoa học phong thủy đó chính là môi trường sống của con người, là nghiên cứu về dòng chảy của khí ảnh hưởng con người sống trong môi trường đó. Nên vị trí rất là quan trọng. Nghỉ dưỡng phần lớn là gần biển, gần núi rừng sẽ rất là tốt. Vậy thì quan điểm của thầy như thế nào là một khu nghỉ dưỡng đúng nghĩa để hợp với lại phong thủy và sinh hoạt văn hóa Á Đông ạ? Đối với tôi á, là một nhà nghiên cứu về phong thủy, thì một khu nghỉ dưỡng thì nên trên đồi núi, rừng hoặc là ở gần cạnh biển. Và ở bên trong đó chúng ta buổi sáng thì chúng ta có những bàn trà nhỏ để chúng ta thưởng thức, để chúng ta quên đi sự mệt mỏi hàng ngày. Và không những thế thì có cái sân rộng rãi để chúng ta đi dạo, và chúng ta có thể ngồi thiền để chúng ta hít thở không khí trong lành. Các hoạt động đó đem tới một thân tâm an lạc và bình an. Và khi đó chúng ta uống trà, chúng ta cầm chén trà trong tay này, chúng ta cảm thấy dễ chịu. Tôi nhớ cái câu thơ của thiền sư Thích Nhất Hạnh: chén trà trong hai tay, chánh niệm nâng tròn đầy, thân và tâm an trú bây giờ và nơi đây. Bây giờ chúng ta cùng nhau uống trà nha em. Dạ vâng. Nghỉ dưỡng thì chúng ta phải uống trà, chúng ta thư giãn. Trà này là hồng trà cổ thụ, cây trà hàng trăm năm. Đây là chính là đất trời, nó nằm bên trong đây nha. Khi chúng ta uống trà, chúng ta trở về bản thân chúng ta. Bây giờ ta lại là ta, với trăng, với gió, với trà, với thơ. Uống trà mà ngâm thơ là quá tuyệt phải không thầy?
uống trà chúng ta đang lắng động lại để chúng ta nghe được nhịp đập của không gian và thời gian. Chúng ta hiểu được chúng ta đang cần cái gì. Thưa quý vị, qua câu chuyện của thầy Kỳ chia sẻ về căn biệt thự của chị Duyên thì có thể thấy là không gian sống không chỉ phụ thuộc vào yếu tố cân bằng ngũ hành. Dù có biến tấu như thế nào, việc đặt con người vào trung tâm để mang lại cảm giác thoải mái nhất vẫn là quan trọng, mà không theo bất cứ nguyên lý nào. Thật đúng như vậy, yếu tố trung tâm của biệt thự này chính là nhân khí trong thuyết tam tài thiên địa nhân. Nhân khí vô cùng quan trọng. Và bây giờ chúng ta hãy cùng nhau quay lại phòng khách của chị Duyên. Mỹ Phương ơi, nãy giờ em đi một vòng chưa? Dạ, em đã được thầy Kỳ dắt đi hết toàn bộ cái khuôn viên của căn biệt thự của mình rồi ạ. Em thấy sao này? Em cảm thấy là vô cùng thoải mái và vô cùng tuyệt vời luôn khi mà được thầy Kỳ chia sẻ từng ngõ ngách trong căn biệt thự này, cũng như là việc bố trí sân vườn này, ao hồ và mái chòi của căn biệt thự của mình. Dạ, em rất cảm ơn chị đã tạo điều kiện cho em cùng với lại thầy Kỳ tham quan ngôi biệt thự của mình. Và ngày hôm nay thì em muốn đại diện chương trình gửi đến chị một món quà. Đây là món quà của chương trình. Món quà này khá đặc biệt, đó chính là hồng trà cổ thụ. Bởi vì nhà mình là thuộc khí hỏa rồi, tượng trưng cho tình yêu, thể hiện chị là một người chủ nhân ngôi nhà này với tình cảm rất là lớn đối với lại con cái, đối với gia đình, với mọi người xung quanh. Và khuôn mặt chị thể hiện điều đó, nên em nghĩ là em chọn món quà hồng trà thuộc khí hỏa, mà trà cổ thụ lâu năm nữa, hàng trăm năm, nó quý ở đây là cái tình chứ không phải là giá trị. Thay mặt chương trình tặng cho chị. Cảm ơn chị nha. Chị rất là vui, rất là hạnh phúc em tới đây. Tụi em cũng vậy chị. Thưa quý vị, vậy là chuyến tham quan ngôi biệt thự vườn của chị Duyên Huỳnh ngày hôm nay đã kết thúc. Cảm ơn quý vị đã quan tâm và theo dõi. Xin được hẹn quý vị ở tập lần sau tại kênh Khoa học Phong thủy cùng Master Kỳ. Xin chào, tạm biệt và hẹn gặp lại. Chào mọi người.